Hello, chào mừng các em quay trở lại với IELTS Writing 15 Days Practice. Hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu bài viết về Task 1. Hôm trước thầy đã giới thiệu các yêu cầu bài viết, độ dài, thời lượng và các tiêu chí chấm điểm. Nếu các em nào chưa nắm vững thì hãy quay về video trước để chúng ta xem lại khi học tiếp bài này các em nhé. Hôm nay chúng ta đi vào chi tiết của bài viết Task 1. Các em sẵn sàng thế nào? Nào, let's go! Phần đầu tiên của bài học sẽ giới thiệu cho các em cấu trúc một cái bài viết IELTS Task 1. Một bài essay Task 1 bao gồm 4 phần. Phần thứ nhất là mở bài, đến phần tổng quan, thân bài 1 và thân bài 2. Như vậy chúng ta có 4 cái đoạn ở trong một cái bài essay Task 1. Phần mở bài là gì? Chúng ta cần viết gì ở phần mở bài? Câu hỏi có vẻ ngớ ngẩn nhưng thực sự quan trọng là chúng ta xác định những vấn đề cần viết và chúng ta cần viết cái gì để đáp ứng đúng và đủ với một bài viết Task 1. Mục đích của mở bài là giới thiệu cho người đọc một cách rõ ràng về nội dung của bài viết sẽ trình bày. Theo đó, mở bài cần cung cấp thông tin cơ bản về một vấn đề cụ thể mình cần giải quyết và phải đưa ra cái nội dung chính của bài viết. Một kỹ thuật không thể thiếu để có thể viết được một bài mở bài hay, đúng chủ đề và hiệu quả, đó chính là kỹ thuật paraphrasing, hay còn gọi là viết lại đề bài. Vậy chúng ta phải hiểu viết lại đề bài là như thế nào. Viết lại ở đây không có nghĩa là copy paste, mà sử dụng vốn từ vựng của mình để viết lại cái nội dung của đề bài mà không làm thay đổi nghĩa của đề. Đặc biệt là để làm cho nội dung nó rõ ràng hơn. Đối với Task 1 Writing, kỹ thuật này được hiểu là viết lại nhận định trong đề bài bằng vốn từ của các em mà không thay đổi về mặt nghĩa của thông điệp được đề cập trong bài. Kỹ thuật paraphrasing nó gồm có: thứ nhất, có thể sử dụng từ đồng nghĩa. Cách này rất là phổ biến, rất là nhiều người sử dụng. Cái thứ hai là thay đổi loại từ. Từ động từ mình chuyển thành danh từ, hoặc là từ tính từ mình chuyển sang trạng từ, hoặc là từ tính từ mình chuyển thành danh từ, vân vân. Cái thứ ba là danh từ hóa. Đây là cách viết mang tính học thuật hơn nhiều so với cách dùng cái động từ chính để mình viết. Cách thứ tư là thay đổi trật tự từ trong câu. Cái này nó có vẻ nó không được hay lắm, nhưng mà có thể chấp nhận được. Cách thứ năm là thay đổi dạng câu chủ động thành câu bị động và ngược lại. Chúng ta có thể lấy ví dụ sau đây để biết cách viết mở bài như thế nào nhé. Ví dụ chúng ta có cái đề bài như sau. The graph below shows the average daily spend of 3 categories of international visitors to New Zealand from 1997 to 2017. Vậy chúng ta có thể viết lại câu này bằng cách sử dụng paraphrasing. Cụ thể, chúng ta có thể biến đổi các cái cụm từ như sau. Ví dụ như là average daily spend, mình có thể biến thành average expenditure, hoặc là daily spending, hoặc chúng ta sử dụng ngay cái động từ dạng bị động là spend per day. The categories, chúng ta rất dễ dàng có thể tìm thấy cái synonym của nó, từ đồng nghĩa của nó, đấy là types hoặc là kinds. Chữ visitors, chúng ta có thể biến đổi nó thành travelers, hay là people visiting, hoặc those visiting, hoặc là holiday makers, tourist, hoặc là vacationers. Về cái thời lượng thời gian, chúng ta ở trong đề người ta sử dụng là from to. Chúng ta có thể biến đổi nó thành between and, hoặc là over cộng với số years. Như vậy từ đó thì chúng ta có thể viết phần introduction bằng cách paraphrase như sau. The line graph compares 3 types of foreign travelers visiting New Zealand between 1997 and 2017 in terms of the average amount of money that they spent each day during their trips. So sánh đề ra và mở bài, chúng ta thấy cụm từ graph below đã được thay bằng line graph, tức là gọi đúng tên của biểu đồ. Cái động từ show đã được thay bằng cái động từ compare. Xin nói thêm là đối với cái động từ show chúng ta cũng có thể thay thế bằng nhiều động từ khác nhau. Ví dụ như động từ indicate, demonstrate, review, hoặc là give information about, hoặc depict, illustrate, vân vân. Cụm từ average daily spend được thay thế bằng average amount of money spent each day.
Còn 3 categories đã được thay bằng 3 types. Tương tự international visitors thay bằng foreign travelers. Về mặt thời gian from 1997 to 2017 đã được thay bằng between 1997 and 2017. Tương tự làm như vậy, chúng ta hãy viết introduction cho cái đề sau đây. Các em hãy dừng video và viết trong vòng khoảng 3 phút nhé. Sau đấy thì so sánh với cái mẫu introduction trong video tiếp theo đây. Now, let's practice now. Đề của chúng ta là một biểu đồ hình dây thể hiện cái tỷ lệ thành viên nữ trong Quốc hội tại 50 quốc gia châu Âu từ năm 2000 cho đến năm 2012. Áp dụng cái phương pháp viết lại đề đã học. Các em hãy viết introduction trong vòng 3 phút. Dừng video khoảng 3 phút nhé. Rồi chúng ta bắt đầu viết. Nào, let's go. Now welcome back. Các em thấy thế nào? Rất dễ phải không? Thế chúng ta xem hai cái mẫu sau đây để xem thử để so sánh với cả cái sản phẩm của chúng ta làm như nào nhé. Chúng ta thấy trong một ví dụ thứ nhất nhé. The line graph compares the proportion of women as members of parliament in Germany, Italy, France, the UK and Belgium between 2000 and 2012. Chúng ta thấy rõ ở trong cái phần introduction thì chart đã được thay bằng line graph, percentage đã được thay bằng proportion, female members được thay bằng women as members. 5 European countries đã được cụ thể hóa bằng tên các cái đất nước được nêu trên cái biểu đồ của chúng ta, bao gồm Germany, Italy, France, the UK and Belgium. Và đương nhiên khung thời gian from to đã được thay thế bằng between and. Ở đây chúng ta có the line graph compares the proportion of women as members of parliament in Germany, Italy, France, the UK and Belgium between 2000 and 2012. Nào chúng ta tiếp tục với cái ví dụ số 2. Đây, ví dụ thứ hai, the line graph illustrates the percentage of female parliament members in 5 countries, namely Germany, Italy, France, the UK and Belgium over an interval of 12 years from 2000. Ngoài những cái thay đổi như ở ví dụ số 1 ấy, thì ví dụ số 2 chúng ta thấy là đã được thay bằng cái động từ khác, thay đổi cái trật tự từ. Ví dụ như là female members of the parliament bây giờ chuyển thành là female parliament members, và dùng cái cụm từ chỉ thời gian mới. Trên mình dùng là from to thay bằng between and, bây giờ đã sử dụng với cái cụm từ là over an interval of 12 years from 2000, nghĩa là trong một cái khoảng thời gian 12 năm kể từ năm 2000. Đấy, chúng thấy rất là dễ đúng không? Và bây giờ chúng ta xem thêm một cái ví dụ về biểu đồ cột nhé. Nào, chúng ta sẽ đọc cái đề bài xem có thể viết lại những cụm từ gì. Đây, cái đề bài của chúng ta: International visitors to New Zealand, transport used during visit. Đây. Thế bây giờ chúng ta quay lại là gì? Chúng ta nghiên cứu và chúng ta sẽ viết lại cái introduction như cái cách để chúng ta đã làm trong cái ví dụ 1-2 phía trên nhé. Những cái từ gì chúng ta có thể thay thế nhé. Đây, international visitors chúng ta có thể thay thế và chúng ta thêm cái động từ, bởi vì đây là cái tiêu đề của một cái graph cho nên là người ta không có động từ, và chúng ta chúng ta thêm vào cái động từ để có thể sử dụng. Và những cái động từ mà thầy đã nêu ở trong cái ví dụ ở phía trên nữa, thì chúng ta có thể nhắc lại thêm, đó là gì? Có thể là show, indicate, depict, review, give information about, demonstrate, illustrate, vân vân. Rồi cụm từ thứ hai cũng có thể thay thế là transport used hay là visit. Nào, bây giờ các em sẽ dừng cái video trong vòng 3 phút và viết thử nhé. Sau khi viết thử xong thì chúng ta sẽ so sánh với cái ví dụ mà thầy đưa ra tiếp theo đây, để các em biết là mình đã biết cái cách để viết chưa. Cái cách viết của mình có thể nó cũng rất là hay, không sai đâu. Và cái bài mẫu ở sau chỉ là cái ví dụ để các em tham khảo, và có thể nhiều những cái cách viết nó còn cũng rất là hay. Nào, 3 phút nha các em. Ok, time's up. Nào, 3 phút đã xong. Bây giờ chúng ta so sánh cái sản phẩm của các em và cái bài mẫu xem như thế nào nhá. Ví dụ 1,
chúng ta có là gì? The bar chart. Đấy, chúng ta gọi tên đúng của nó bây giờ là bar chart. The bar chart illustrates the use of transport by foreign visitors during their visit to New Zealand. Như vậy chúng ta đã thay thế cái chart bằng bar chart, thêm cái động từ illustrate. Và transport used, bây giờ chúng ta chuyển nó trở thành danh từ the use of transport. Và international visitors, chúng ta chuyển thành foreign visitors. Và chúng ta thêm vào đây visit nó chưa có cái tính từ sở hữu thì chúng thêm nó vào during their visit to New Zealand. Tiếp theo ví dụ số 2 nào. The bar chart depicts how foreign visitors use transportation means while in New Zealand. Như vậy cái này chúng ta thay đổi động từ, thay đổi cái loại từ. Ví dụ như loại từ lúc nãy mình bảo là transport used thì nó được phân từ quá khứ được sử dụng cái tính từ, nhưng bây giờ nó sử dụng cái động từ luôn. Đây. Ở đây mình dùng luôn là international visitors, mình vẫn sử dụng là foreign visitors như cái ví dụ số 1. Đấy. Và during their visit mình chuyển thành while in New Zealand. Ok. Nào ví dụ số 3 này. The bar chart reviews information about transport used by foreign travelers to New Zealand during their stay. Như vậy cái này chúng ta thêm là gì? Thay đổi cái động từ này. Reviews information about. Ok. Và transport used, bây giờ chúng ta chuyển nó trở thành cái cụm danh từ, đấy là transport used. Và bây giờ chúng ta không sử dụng visitor nữa mà chúng ta sử dụng travelers, foreign travelers to New Zealand during their stay. Như vậy visit chúng ta đã chuyển thành stay. Ok, các em thấy có những cái gì nó khác biệt so với cái bài viết của mình không? Chắc là cũng tương tự như thế đúng không? Và các em có thể comment cái bài viết của mình ở dưới đây, ở phần comment trong cái video của thầy, để chúng ta có thể chia sẻ, chúng ta so sánh, cùng nhau so sánh nhé. Còn bây giờ trước khi tiếp tục cái nội dung Writing IELTS thì các em hãy làm cái bài tập sau đây. Hãy comment bài của các em trong phần comment của video để cùng sửa, cùng cải thiện kỹ năng viết. Nhớ là chúng ta chỉ mới viết introduction nha. Và bài học của chúng ta hôm nay sẽ dừng tại đây. Chúc các em thành công và hẹn gặp lại các em trong các video tiếp theo. Bye bye. See you next time.